bộ phim mới, Khởi động, của Đàm Tùng Vận đang nhận được sự kỳ vọng rất lớn. Liệu lần này cô ấy có thể thay đổi hình tượng cô gái ngây thơ, được không? Quá trình lột xác của Đàm Tùng Vận đầy dẫy những thách thức. Ở tuổi 35, cô phải đối mặt với thử thách khó khăn của phim truyền hình cổ trang. Khởi động không chỉ là một bộ phim mới mà còn là một trận chiến mà cô không thể để thua, rũ bỏ hình tượng thiếu nữ và hóa thân vào tâm hồn nhân vật có lẽ là bước ngoặt thực sự của cô. Hiện tại, Đàm Tùng Vận vẫn tập trung vào công việc điện ảnh và truyền hình. Dự án tiếp theo của cô là bộ phim cổ trang, Khởi động. Mặc dù bộ phim vẫn đang trong giai đoạn liên hệ và cốt truyện cũng như ekip sản xuất cụ thể chưa được công bố, nhưng tin tức này đã khiến người hâm mộ vô cùng hào hứng. Quá trình lột xác của Đàm Tùng Vận không hề dễ dàng. Nếu bạn để ý đến các tác phẩm của Đàm Tùng Vận trong những năm gần đây, bạn có thể dễ dàng cảm nhận được rằng cô ấy đang rất cố gắng để thay đổi hình tượng của mình. Trong loạt phim truyền hình Núi và Biển của tôi được phát sóng vào tháng 3, cô ấy vào vai một nhân vật đã vươn lên từ vị trí nhân viên nhà ăn trở thành giám đốc điều hành của một công ty. Để hóa thân trọn vẹn hơn vào vai diễn, anh ấy đã giảm cân rất nhiều, không trang điểm và tự mình trải nghiệm công việc trên dây chuyền sản xuất. Điều này có thể được mô tả là một sự nỗ lực phi thường. Nhưng vấn đề ở chỗ, bất chấp sự quảng bá rầm rộ, dư luận lại vô cùng phân cực. Một số khán giả cho rằng gương mặt trẻ thơ và vẻ nữ tính của Đàm Tùng Vận đã in sâu vào tâm trí mọi người đến nỗi khi cô vào vai một nữ doanh nhân trung niên, cô luôn trông giống như một đứa trẻ mặc quần áo người lớn. Số khác lại cho rằng diễn xuất của cô trong bộ phim đó quá trẻ con, và khi diễn cùng các diễn viên kỳ cựu như Wang Jin-song, lời thoại của cô nghe yếu ớt và rõ ràng là cô không thể theo kịp. Thậm chí, một số nhà bình luận còn thẳng thắn nhận định bộ phim Núi và Biển có thể đã chặn đứng con đường chuyển đổi của Đàm Tùng Vận từ những vai diễn thiếu nữ sang những vai diễn phụ nữ trưởng thành. Đó là một sự thật phũ phàng, nhưng không phải là hoàn toàn vô căn cứ. Tại sao việc thay đổi hình ảnh lại khó khăn đến vậy? Không phải là cô ấy không muốn, mà là khán giả không chấp nhận điều đó. Nhìn này, Đàm Tùng Vận năm nay 35 tuổi rồi. Độ tuổi này thực sự khá khó xử trong ngành giải trí. Nếu cô ấy tiếp tục đóng vai những cô gái ngọt ngào, khán giả sẽ nghĩ cô ấy đang cố gắng trẻ trung. Nếu cô ấy đóng vai phụ nữ trung niên, gương mặt trẻ trung tự nhiên của cô ấy sẽ khiến mọi người mất hứng thú với vai diễn. Đặc biệt là đến năm 2026, thể loại phim cổ trang trở nên cạnh tranh khốc liệt với rất nhiều diễn viên trẻ như Dương Tử, Hoàng Tĩnh Vũ và Bạch Vũ tranh giành chỗ đứng. Khán giả ngày càng ít quan tâm đến ngôi sao nổi tiếng, và chất lượng kịch bản cùng kỹ năng diễn xuất trở thành yếu tố quan trọng hàng đầu. Vậy câu hỏi đặt ra là, tại sao Đàm Tùng Vận vẫn quyết định nhận vai diễn trong Khởi động? Câu trả lời rất đơn giản, phim cổ trang là một thử thách khó khăn đối với cô ấy. Một mặt, phim cổ trang vốn dĩ thu hút nhiều thế hệ khán giả và mang tính chất thân thiện với gia đình. Đối với người xem trung niên và cao tuổi, chúng gợi nhớ những kỷ niệm tuổi trẻ, trong khi đối với giới trẻ, chúng khơi gợi những câu chuyện về thế hệ cha mẹ họ, tạo nên tiềm năng thị trường khổng lồ. Mặt khác, do nội dung phong phú, đòi hỏi kỹ năng diễn xuất cao và tiềm năng giành giải thưởng, phim cổ trang đã trở thành sân tập cho các diễn viên trẻ để định hình sự nghiệp và trau dồi khả năng diễn xuất. Nói thẳng ra, thể loại phim cổ trang sẽ dần biến mất, trong khi phim chính kịch thời kỳ mới là sân tập thực thụ cho các nữ diễn viên chính. Nếu Đàm Tùng Vận không chinh phục được lĩnh vực này, con đường sự nghiệp của cô sẽ càng thu hẹp lại sau khi bước sang tuổi 35. Do đó, đối với Đàm Tùng Vận, Khởi động không chỉ là một vai diễn đơn thuần mà là một trận chiến mà cô không thể để thua. Liệu Ignite có thể giúp cô ấy giành chiến thắng trong trận chiến này? Hiện tại, năm 2026 được coi là năm trọng đại đối với phim truyền hình cổ trang, với hơn 30 bộ phim đang chờ phát hành hoặc dự kiến ra mắt, khiến sự cạnh tranh trở nên khốc liệt hơn bao giờ hết. Tuy nhiên, ngành công nghiệp này cũng đang trải qua quá trình tái cấu trúc hướng tới giảm sự phụ thuộc vào các ngôi sao nổi tiếng và sản xuất các tác phẩm chất lượng cao, có nghĩa là công thức cũ dựa vào người nổi tiếng không còn khả thi nữa. Điều này có nghĩa là gì? Nếu Đàm Tùng Vận thực sự muốn trở lại với Ignite, thì chỉ kỹ năng diễn xuất thôi là chưa đủ. Cô ấy cần phải chuyển từ diễn nhân vật sang thổi hồn vào nhân vật đó. Tôi có 3 đề xuất. Trước hết, hãy ngừng đi theo công thức thỏa mãn ước mơ của phụ nữ. Lời chỉ trích lớn nhất dành cho Núi và Biển của tôi là sự phát triển nhân vật một chiều và cốt truyện quá kịch tính. Việc khắc họa nhân vật Phang Wan Chư rời giá từ một người phụ nữ học thức và lý trí trở thành một người ngang bướng và bốc đồng đã khiến nhiều khán giả xa lánh. Khán giả đã quá mệt mỏi với những bộ phim truyền hình giả tạo lấy phụ nữ làm trung tâm với những mẹo vặt có sẵn. Chủ nghĩa hiện thực, lối kể chuyện gần gũi và một chút hơi thở đời thường mới là linh hồn của phim truyền hình cổ trang. Thứ hai, hãy tìm một bạn diễn có sự ăn ý. Những bạn diễn tốt có thể bổ sung cho nhau, trong khi những bạn diễn không tốt có thể kéo cả hai xuống. Đối với Đàm Tùng Vận, người vẫn đang trải qua giai đoạn chuyển đổi đầy khó khăn, một nam chính đáng tin cậy quan trọng hơn bất cứ điều gì khác. Thứ ba, hãy chấp nhận tuổi tác của mình và tự tin thể hiện những nhân vật trung niên.
Vấn đề lớn nhất của Đàm Tùng Vận không phải là kỹ năng diễn xuất mà là sự không phù hợp giữa ngoại hình và tính cách của cô. Thay vì cố gắng trẻ hóa bằng trang điểm, cô ấy nên hoàn toàn buông bỏ sự e ngại và thể hiện một người phụ nữ trung niên chân thực. Tại sao những nữ diễn viên như In Tao và Mây Tinh lại thoải mái trong các bộ phim cổ trang? Bởi vì họ không cảm thấy gượng gạo, họ hóa thân vào mọi vai diễn mà họ đảm nhận. Cụm từ mặt trẻ con giống như một tấm kính trong suốt giam cầm cô trong một cửa hàng suốt 20 năm. Khán giả nhìn thấy khuôn mặt ngây thơ của cô trước rồi mới quyết định có xem diễn xuất của cô hay không. Đây dường như là tội lỗi ban đầu của cô. Giải pháp của Đàm Tùng Vận rất đơn giản và trực tiếp, cô đã mài giũa tấm kính đó thành một chiếc kính lúp để nhân vật được nhìn thấy trước. Khuôn mặt của cô chỉ là một hiệu ứng phụ. Cô lần đầu tiên gây ấn tượng với khán giả qua vai diễn Chun Gairan trong Sao Cung Hậu Nữ Thần Sao. Khuôn mặt tròn trịa, bầu bĩnh ấy, đứng trong vườn hoàng gia, giống như một chú chim nhỏ lạc vào vùng cấm, mỏng manh và đáng thương. Thời lượng xuất hiện trên màn ảnh của cô có hạn, nhưng với những ánh nhìn lén lút cô đã thể hiện hoàn hảo sự lạnh lùng của toàn bộ cung điện trong khi mọi người khác đang mưu mô. Cô chỉ thèm khát một miếng bánh hoa mộc, chỉ một chút thôi, trái tim khán giả đã mềm lòng. Mãi sau này mọi người mới nhận ra đó không chỉ đơn thuần là vẻ dễ thương mà còn là một radar sinh tồn cho những người yếu đuối. Tất cả bi kịch đã được chôn giấu dưới vẻ ngoài ngọt ngào của cô. Tuy nhiên, điều thực sự giải thoát cô khỏi cái mác cô gái ngọt ngào chính là vai diễn căng căng trong With You, khoác lên mình bộ đồng phục học sinh và cắt mái. Nữ chính không quá xinh đẹp đầu tiên trong một bộ phim truyền hình dành cho giới trẻ Trung Quốc đã ra đời. Đôi chân cô không đủ thon gọn, điểm số trung bình và lợi lộ rõ khi cười. Diễn xuất của cô thoải mái nhưng vẫn khiến khán giả cảm nhận được mùi bụi phấn trong lớp áo của một cô gái 16 tuổi. Đạo diễn đã cắt tóc cho cô và cô diễn xuất không trang điểm. Vào ngày phát sóng, quầng thâm mắt của Đàm Tùng Vận ngay lập tức trở thành chủ đề bàn tán trên mạng xã hội, nhưng cô vẫn quay lại trường quay để tiếp tục học tập giống như một thí sinh thi đại học thực thụ. Khoảnh khắc ấy, cô đã tự đẩy mình ra khỏi chốn an toàn của hình tượng cô gái ngoan hiền để bước vào đống đổ nát của cô gái nhà bên và khéo léo biến những đổ nát đó thành pháo hoa rực rỡ. Màn trình diễn đột phá nhất của cô chắc chắn là trong phim Me Mountain and Sea. Để vào vai một cô gái làm việc, cô đã thực sự giảm cân xuống còn 82 pound, khoảng 38 kg. Lớp mỡ thừa mũm mĩm ngày nào giờ đã biến mất, chỉ còn lại đường nét xương sầu và vẻ mặt mệt mỏi. Khuôn mặt cô trông có phần hốc hác, như thể cuộc sống đã lấy đi một phần màu sắc của nó. Dưới ống kính cận cảnh, ngay cả lỗ chân lông trên mặt cô cũng lộ rõ bụi bẩn. Cô diễn xuất một cách tự nhiên, không trang điểm, những khuyết điểm và sự mệt mỏi không hề che giấu. Trong cảnh cô đi đòi nợ vào một đêm mưa, cô ngã xuống vũng bùn, đứng dậy, nhổ ra một ngụm nước bọt lẫn máu, rồi cười tâu tuét một nụ cười đau đớn hơn cả một cái nhăn mặt, nhưng lại khiến khán giả không nói nên lời. Hóa ra, ngay cả một khuôn mặt trẻ thơ cũng có thể mang dấu ấn của thời gian. Vào ngày tỷ lệ người xem vượt qua mốc 2,9%, cô ấy không thông báo tin vui mà thay vào đó chia sẻ một bức ảnh chụp mình đang ăn bánh bao, kèm chú thích, no chưa, vẫn chưa, ăn thêm một miếng nữa. Khoảnh khắc đó, khoảng cách giữa cô ấy và khán giả càng trở nên gần hơn. Những người trong ngành gọi cô ấy là nguồn an tâm. Trong các buổi đọc kịch bản, cô ấy dùng bút ba màu để ghi chú tiểu sử nhân vật, lấp đầy những khoảng trống bằng nhiều ghi chú hơn cả lời thoại. Khi quay cảnh nhảy vách đá, dù được buộc vào 3 sợi dây, cô ấy vẫn nhớ tìm thảm tiếp đất cho các bạn diễn. Tại bữa tiệc kết thúc quay phim, cô ấy trốn vào một góc ghi chép, ghi lại tên của kỹ sư âm thanh. Cô ấy dự định sẽ làm việc với anh ấy một lần nữa để tiết kiệm thời gian trong các buổi diễn tập. Trong 20 năm, scandal duy nhất liên quan đến cô ấy là hình ảnh cô ấy một mình đọc kịch bản vào đêm khuya. Ánh đèn đường đổ bóng dài giống như một nữ anh hùng mảnh mai khác đang âm thầm kiên trì trong một góc. Giờ đây, cô ấy đã có studio riêng, không cần trả phí dữ liệu. Khoản mục đầu tiên trong ngân sách của bà là các lớp học diễn xuất miễn phí cho các diễn viên trẻ. Khi được hỏi về động lực của mình, bà đếm trên ngón tay, nếu mỗi năm tìm được 3 tài năng triển vọng, thì 10 năm sẽ là 30. Nếu chỉ cần một trong 30 người đó là đáng tin cậy, thì công việc này đã đáng giá. Sau khi tính toán xong, bà cười lớn, để lộ lợi, như thể bà có thể hình dung ra chính mình 10 năm nữa, vẫn ngồi trong phòng hội nghị chia sẻ những suy nghĩ chân thành với các diễn viên trẻ. Khuôn mặt của bạn là một món quà từ Chúa, liệu bạn có giữ được nó hay không phụ thuộc vào việc bạn làm việc chăm chỉ như thế nào. Bộ phim mới của bà, Sao sự trở lại sao, dự kiến sẽ bắt đầu quay vào tháng 6. Kịch bản là một bộ phim kinh dị, và bà vào vai một người mẹ đã mất con. Trong những bức ảnh bị rò rỉ, đường chân tóc của bà đã được cạo cao hơn 2 cm, thái dương đã bắt đầu bạc, và toàn bộ khuôn mặt mang màu sắc của nỗi sợ hãi, giống như rau củ muối chua được bảo quản bởi thời gian. Một số người lo lắng khán giả sẽ không nhận ra cô, nhưng cô thản nhiên đáp lại, khuôn mặt là chìa khóa, vai diễn là cánh cửa, nếu chìa khóa cùn, bạn thay bằng chìa khóa mới, cánh cửa sẽ luôn mở. Giọng nói của cô chắc chắn và rõ ràng, như thể cô đã biết con đường mình chọn và đã lên kế hoạch từ lâu.
Ngành giải trí giống như một thang máy không ngừng phát triển, lên xuống liên tục không bao giờ chờ đợi ai. Tuy nhiên, Đàm Tùng Vận đã chọn đi cầu thang bộ, mỗi bước chân vang vọng mồ hôi, âm thanh như nhịp trống cô tự đánh cho chính mình. Điều khán giả thường nhớ là khoảnh khắc cô cuối cùng đứng trên đỉnh núi, nhưng thực tế cô đã đếm từng bước chân trên suốt chặng đường lên cho đến bước thứ 7300 khi cô bước lên viên gạch dưới khuôn mặt trẻ thơ của mình. Cuối cùng, tôi muốn nói điều này từ tận đáy lòng, Đàm Tùng Vận không thiếu kỹ năng diễn xuất hay sự chăm chỉ, điều cô ấy thiếu là một vai diễn thực sự đánh dấu bước ngoặt trưởng thành của mình. Nếu Ignite có thể giúp cô ấy hoàn thành sự chuyển mình này thì 35 tuổi sẽ không phải là giới hạn mà là một khởi đầu mới. Bạn nghĩ liệu Đàm Tùng Vận có thể thành công trong việc thay đổi hình tượng với khởi động không?